Bạn đang xây dựng một chiếc PC mới và không biết nên chọn card màn hình như thế nào? Hãy cùng tìm hiểu để đưa ra lựa chọn phù hợp. Trước tiên, xác định mục đích sử dụng của bạn, chơi game, làm việc đồ họa hay học tập. Điều này sẽ giúp bạn chọn được card màn hình phù hợp với nhu cầu. Đảm bảo mainboard của bạn có khe cắm PCIe 16 để lắp card màn hình. Kiểm tra công suất nguồn điện và kích thước cây để đảm bảo card màn hình hoạt động ổn định và vừa vặn. Dựa trên nhu cầu và ngân sách, chọn card màn hình phù hợp. Ví dụ, Nvidia RTX 3060 hoặc AMD RX 6600 cho chơi game 1080p, RTX 3070 hoặc RX 6700 XT cho 1440p, RTX 3080 hoặc RX 6800 XT cho 4K. Đừng quên kiểm tra dung lượng VRAM và các cổng kết nối như HDMI, DisplayPort. Việc lựa chọn card màn hình phù hợp là bước quan trọng trong quá trình xây dựng PC. Hãy cân nhắc kỹ lưỡng để đảm bảo hệ thống của bạn hoạt động ổn định và đáp ứng nhu cầu sử dụng.